Gì vậy má? Sao mà phải ẩn ẩn hiện hiện nữa? Chẳng phải hôm nay mình làm về chủ đề mụn ẩn còn gì. Chị thấy có giống em lúc nãy không? Không hiện nguyên hình, không thể nắm bắt được. Mà công nhận nhiều người gặp phải vấn đề này thật ấy. Nghe thì có vẻ đơn giản, phòng ngừa cũng đơn giản nhưng mà không phải ai cũng thực hiện được đâu nha. Em cũng bị đi nè. Ok, vậy hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu thật kỹ để tìm cách trị tận gốc. Mụn ẩn là tên thường gọi ám chỉ những loại mụn dưới da không thấy nhân mụn. Nếu không sưng đỏ thì là mụn không viêm, chưa bị vi khuẩn P. acne tấn công, khá là giống với cả mụn đầu trắng ở giai đoạn đầu của quá trình hình thành mụn, khi nang lông bị tắc nghẽn, lỗ chân lông thì đóng kín nên là không bị oxy hóa như là mụn đầu đen. Nếu không thấy nhân mụn nhưng sưng đỏ và đau thì đó đã là mụn viêm rồi, đã bị vi khuẩn P. acne tấn công. Và trong trường hợp này thì ngoài bước là làm thông thoáng lỗ chân lông với việc làm sạch sâu và sử dụng những sản phẩm tẩy tế bào chết chứa AHA, BHA thì bạn còn phải sử dụng thêm những sản phẩm của chứa sulfur và benzoyl peroxide để tiêu diệt vi khuẩn P. acne. Nhưng trong video clip này thì Emmy sẽ chỉ nói về mụn ẩn không viêm thôi, loại này phổ biến nhất và các bạn hay hỏi Happy Skin nhất. Mình thấy có nhiều bạn đang xem mà chưa subscribe. Trước khi lăn tăng cách trị, chúng ta phải chẩn đúng bệnh đã. Làm thế nào để biết được da đang bị mụn ẩn? Emmy sẽ điểm mặt đặt tên những đặc điểm nhận dạng của ninja mụn ẩn. Mụn không trồi lên bề mặt của da có cùng màu da nên nhìn xa thì rất khó phát hiện, chỉ thấy rõ khi chiếu đèn soi da, make up hoặc sờ trực tiếp. Vùng da bị mụn có cảm giác sần sùi nhưng không viêm sưng, không đỏ, không đau, chỉ khi nào nặn không đúng cách thì mới bị viêm tấy. Thường mọc thành từng đám trên trán, cằm, dưới má. Nếu không trị lâu ngày thì sẽ lan rộng. Hiểu rõ nguyên nhân thì chúng ta mới có giải pháp tối ưu. Nguyên nhân chính gây mụn ẩn đó chính là do bị bít tắc lỗ chân lông. Nghe thì có vẻ đơn giản nhỉ, nhưng mà tại sao lại bị bít tắc lỗ chân lông thì có khá những vấn đề cần phải bàn đó. Không làm sạch kỹ với môi trường ô nhiễm như hiện nay mà các chị em chỉ rửa mặt qua loa, không sử dụng tẩy trang, không sữa rửa mặt thì ôi thôi, bụi bẩn, kem chống nắng, dầu nhờn, mồ hôi, cộng kèm cái gì nữa nhỉ, lớp make up sẽ chắc chắn là gây bít tắc lỗ chân lông rồi. Không tẩy tế bào chết thường xuyên, cái này nghe quen nhỉ, nhưng mà Emmy vẫn phải nhắc lại là tế bào chết tích tụ trên bề mặt da không được loại bỏ một cách thường xuyên thì chắc chắn là gây bít tắc lỗ chân lông. Da thiếu ẩm, nếu da không đủ ẩm thì sẽ tiết nhiều dầu và bã nhờn hơn. Do sử dụng những chất có khả năng gây bít tắc lỗ chân lông, sau đây là danh sách những thành phần có khả năng gây mụn cần lưu ý khi lựa chọn mỹ phẩm. Nhóm các chất làm mềm và quá ẩm có silicone, 1,2-octanedione, dầu khoáng, shea butter, bơ hạt mỡ. Dầu dừa và các dẫn xuất của dầu dừa vô cùng phong phú. Dấu hiệu để nhận biết đó là những chất có đầu cafein, coco hoặc đuôi cocoa. Zinc oxide, titanium dioxide tùy vào kích thước phân tử. Ngày nay có nhiều dạng nano, micro, ít gây tắc hơn. Hormone thay đổi, stress, kích thích, tuyến bã nhờn hoạt động mạnh. Cơ địa da dầu, tuyến bã nhờn hoạt động quá mức. Đã biết nguyên nhân rồi thì cứ nhắm thẳng vào đó và chi tiêu. Ninja mụn bẩn, hãy ở đó, Emmy tới đây. Ở đây Emmy sẽ đưa ra giải pháp dựa trên từng nguyên nhân nhé. Với nguyên nhân thứ nhất, làm sạch không kỹ thì quá đơn giản, từ hôm nay hãy làm sạch thật sâu vào. Còn làm như thế nào, chi tiết từng bước thao tác ra sao thì mời các bạn hãy xem lại video clip hướng dẫn làm sạch sâu. Ngoài ra, một lời khuyên chân thành của Emmy dành cho các bạn đó là hãy đầu tư vào một em máy rửa mặt đi, đảm bảo là đời sẽ sang trang mới. Một vài gợi ý dùng dình thì có Clarisonic hoặc là Foreo, tiết kiệm bình dân thì có Peppoliza, Halio hoặc là Olay, đảm bảo là giảm hẳn mụn ẩn, mụn đầu đen, sợi bã nhờn luôn. Thực ra thì mọi người cũng lăn tăn là liệu mụn thì có dùng được máy rửa mặt hay không, còn tùy loại mụn, nhưng chắc chắn với mụn ẩn hoặc là mụn đầu đen thì các bạn nên dùng máy rửa mặt nhé. Nếu do không tẩy tế bào chết thì từ ngày hôm nay một tuần hãy tẩy tế bào chết 2 đến 3 lần, vật lý hoặc hóa học cũng được, hoặc là kết hợp cả hai. Ví dụ như là Emmy thì một tuần sẽ chỉ tẩy tế bào chết vật lý một lần thôi, còn AHA hoặc BHA thì sẽ 3 lần. Có rất là nhiều dạng thức như là dạng scrub, dạng mặt nạ có chứa enzyme, hoặc là miếng peeling pad, hoặc là liquid dạng nước có chứa BHA. Với nguyên nhân dùng nhiều mỹ phẩm có chứa những chất gây bít tắc thì về lý thuyết các bạn chỉ cần tránh những chất kể trên, nhưng trên thực tế thì thật khó để mà có thể tránh được tất cả, đặc biệt là những chất như là silicone dẫn xuất từ dầu dừa hoặc là shea butter, bơ hạt mỡ. Về bản chất, silicone không hề xấu, không gây bít tắc lỗ chân lông trừ khi chúng ta làm sạch không tốt. Vì vậy nếu mà tránh được càng nhiều thì càng tốt, còn nếu mà không tránh được thì cố gắng là làm sạch thật kỹ vào. Da thiếu ẩm thì phải tăng cường bổ sung độ ẩm cho da bằng những cách sau. Lotion mask hoặc 7 bước toner. Nếu chưa thấy đủ ẩm thì có thể sử dụng thêm serum dưỡng ẩm có chứa hyaluronic acid, aloe vera, hoặc dày hơn một chút xíu thì là squalane và ceramide. Nếu mà sử dụng dầu thì chú ý là chọn loại dầu phù hợp với da. Đừng quên khóa ẩm với kem dưỡng hoặc dầu dưỡng. Tiêm da dầu thì chú ý là chọn dạng gel mỏng nhẹ thôi. Nếu do stress thì nên tìm cách để cân bằng lại chế độ sinh hoạt, đi stress bằng những hoạt động thư giãn tinh thần, ví dụ như là đi spa này, đi shopping,
ngủ sớm, đủ, thường xuyên tập thể dục, đi chơi. Nên duy trì chế độ ăn uống khoa học, hạn chế dầu mỡ và cay nóng. Nếu vì những lý do khác mà rối loạn nội tiết tố thì tốt nhất là nên đi khám bác sĩ để xem là mình bị rối loạn ở chất nào và tuân thủ theo phác đồ điều trị. Còn nếu do cơ địa da quá dầu thì làm sao? Trước hết thì cũng phải tuân thủ tất cả những bước trên đã, làm sạch sâu, tẩy tế bào chết, dưỡng ẩm vừa đủ. Quan trọng là thế nào là vừa đủ? Đối với cả da dầu thì cũng không nên nhồi nhét quá nhiều những sản phẩm dày. Tốt nhất là nên sử dụng những sản phẩm lỏng và có kết cấu dạng gel thẩm thấu nhanh. Ngoài ra thì cần phải kiểm soát dầu, các bạn có thể sử dụng thêm một số những sản phẩm hỗ trợ, ví dụ như là Wamisa Sebum Treatment hoặc là Retinol. Sau khi làm tốt tất cả những việc trên thì xin chúc mừng bạn đã hoàn thành 50% quy trình trị mụn ẩn. 50% còn lại là việc phải lấy đi nhân mụn rồi duy trì một chế độ chăm sóc hợp lý, đặc biệt là làm sạch sâu để ngăn mụn quay trở lại. Rất nhiều bạn thì khăng nói rằng là chỉ có BHA thì mới trị được mụn ẩn. Nhưng có nhiều bạn thì lại nói rằng là không có BHA, chỉ có thể sử dụng AHA thôi và vẫn có khả năng trị mụn ẩn được. Vậy thì câu trả lời đúng là gì? Thực tế ở những chỗ có mụn ẩn, lỗ chân lông đang bị bít tắc. Vì vậy việc đầu tiên để trị mụn ẩn đó là phải làm mở lỗ chân lông, hay nói cách khác là làm thông thoáng lỗ chân lông với một chất tiêu sừng. Cả BHA và AHA đều là chất tiêu sừng. Cho dù với mình thì AHA tốt hơn một chút xíu để có khả năng làm bong chóc những cái tế bào chết có khả năng gây bít tắc lỗ chân lông. Nhưng mà AHA thì chỉ hoạt động mạnh mẽ ở trên bề mặt da thôi. Trong khi BHA ngoài việc là hoạt động trên bề mặt da thì còn là chất tan trong dầu nên sẽ đi sâu vào trong nang lông và làm sạch sâu nang lông. Vì vậy về mặt lý thuyết thì BHA là một chất tốt hơn để trị mụn ẩn. Tuy nhiên trên thực tế thì không phải là ai cũng có thể sử dụng được BHA, bởi vì chất này thì dễ gây kích ứng và gây khô da. Trong khi AHA thì là một chất hút ẩm nên là khi sử dụng thì dễ chịu hơn. Thực tế cho thấy rằng vào những ngày dụng chứng tăng tiết dầu thì em hoàn toàn tin tưởng khi sử dụng những sản phẩm làm sạch và lotion có chứa BHA thì có cảm giác là da sạch rất sâu. Nhưng mà hàng ngày thì vẫn thích dùng AHA hơn, nhưng mà phải là AHA trên 10% để có khả năng xử lý những nếp nhăn li ti. Đối với mụn ẩn, em khuyên các bạn không nên dùng benzoyl peroxide hay là tea tree oil và cẩn trọng với sunfua. Vì sao? Tea tree oil thì có khả năng kháng khuẩn và benzoyl peroxide thì có thể tiêu diệt P. acnes. Nhưng mà ở đây mụn ẩn này là mụn không viêm sưng nên là nếu mà có sử dụng đi chăng nữa thì cũng không có tác dụng gì, thậm chí là phản tác dụng, sẽ khiến da của chúng ta khô hơn. Sunfua thì có khả năng kháng khuẩn, có thể tiêu diệt được vi khuẩn P. acnes. Ngoài ra thì cũng là một chất tiêu sừng nên là sẽ giúp làm bong lớp tế bào chết và giảm dầu nhờn. Vì vậy về lý thuyết thì cũng có thể làm thông thoáng lỗ chân lông và trị mụn ẩn. Tuy nhiên nếu mà sử dụng để chấm điểm thì em thấy ok. Còn nếu mà các bạn sử dụng trên diện rộng thì phải hết sức lưu ý, vì thường những sản phẩm của Sunfua thì đi kèm với cả cồn khô và sẽ khiến cho da của chúng ta là dễ bị bong chóc, mẩn đỏ, kích ứng và gây khô da. Có một hiện tượng này nha, nhưng mà chỉ với những mụn ẩn mà đã được đẩy lên trên bề mặt của da thôi. Đó là khi mà các bạn sử dụng tẩy tế bào chết hoặc là sữa rửa mặt thì động tác massage bằng tay hoặc là bằng máy sẽ khiến cho mụn rụng nhân. Nhưng mà không phải lúc nào cũng thế, chỉ thỉnh thoảng có một vài em dễ dãi như vậy thôi, còn nếu không thì vẫn phải đi nặn mụn đấy. Thật ra thì các bạn ạ, nghe có vẻ đơn giản như vậy thôi, nhưng mà không đơn giản được đâu. Em đây là một người mà làm sạch rất là sâu, nhưng mà hay thức khuya này, bị stress này, rồi đôi khi ăn uống thất thường, thèm đồ nếp hoặc là đường hoặc là đồ ngọt một cái, thế là da lại lấm tấm 1-2 nốt mụn ẩn ngay. Nhưng nếu giả sử mà có mụn ẩn thì các bạn cũng cứ bình tĩnh và xử lý từng bước một, đừng stress quá, bởi vì chính stress sẽ lại khiến cho tình trạng bị trầm trọng hơn. Quan trọng nhất là thần thái, tự tin lên, chúng ta có thể xử lý được. Chúc các bạn luôn xinh đẹp và làn da láng mịn, láng o. Bye bye.